Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Phụ kiện máy tính. Sau bao ngày mong đợi thì cuối cùng hai con phím Keychron V1 và V2 đã về. Hai con này đều là phiên bản Canon và tất nhiên các bạn có thể custom theo ý thích của mình mà không cần phải biết về kỹ thuật hàn gắn hay là sửa chữa gì cả. Và hãy theo mình để tìm hiểu xem hai con bàn phím custom này có những gì đặc biệt gì nhé. Cả hai đều nhỏ gọn và có hot swap nên có thể tùy chỉnh dễ dàng, tạo ra một cảm giác mới mẻ khi mà chúng ta thay đổi một điều gì đó. Nhìn nó nhỏ gọn vậy thôi chứ thực sự là nó khá là nặng luôn á. Tại vì toàn bộ bàn phím được đúc 100% nhôm CNC nguyên khối, làm cho nó nặng hơn so với các bàn phím cơ chứa rất là nhiều. Ở bản V2 có layout là 65% so với bản V1 là layout 75%, thì nó hạn chế được dãy phím ép nằm ở phía trên. Và bây giờ mình sẽ khám phá xem bên trong con V2 có những gì nhé. Sẽ có một tờ hướng dẫn đi kèm để giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bàn phím. Ngoài ra thì có đầy đủ các dụng cụ để mở phím như là key puller, switch puller, tua vít, thanh lục giác, và có thêm các keycap đi kèm để mà khi chúng ta chuyển đổi hệ điều hành nó Windows hoặc là Mac. Cổng kết nối là hai đầu USB Type-C. Ở đây hãng có tặng thêm cho chúng ta một cái miếng đệm và ốc vít sơ cua, có cả phím để mà chúng ta sử dụng một thời gian nó sẽ bị mòn, thì chúng ta có thể tháo này ra và thay vào bàn phím ha. Keychron V2 có màu xanh nổi bật. Đối với một cái bàn phím custom như Keychron V2, đòi hỏi người chơi có tài chính ổn định, vì các phụ kiện mà các bạn để custom lại bàn phím thì nó có giá khá là đắt. Thường thì khi mà muốn thay một cái gì đó bên trong bàn phím, các bạn phải tháo các làm mạch ở trên phím, và công đoạn này nó khá tốn và nhiều thời gian của chúng ta. Nhưng mà đối với Keychron V2 thì các bạn chỉ cần một cái tua vít là có thể tháo ra và dễ dàng mà không cần phải ngán ngẩm như trước. Ngoài việc các bạn có thể tự custom bàn phím ra thì con bàn phím này đã được custom sẵn rồi, và các bạn có thể sử dụng ngay khi mà nhận phím. Ở bên dưới có những con ốc như thế này đây, chỉ cần dùng thanh lục giác mở nó ra là có thể tùy biến rồi. Mình thật sự đánh giá cao ở cái núm vặn này nha, tại vì nó có thể tùy chỉnh được độ to nhỏ của âm lượng, hoặc là có thể tùy chỉnh theo ý các bạn trở thành một chức năng khác bằng phần mềm VA. Layout 65% cũng là một layout khá là tiêu chuẩn, vì nó khá đủ nút để sử dụng ổn định mà không cần có quá nhiều nút tác vụ. Các bạn có thấy cái độ lún này không? Nó lún đúng không? Cái này không phải là do bàn phím bị hư đâu, mà cái này được gọi là double gaskit. Nó được đặt giữa led và mạch PCB để hạn chế khi mà chúng ta bấm nó sẽ không có bị xê dịch bàn phím, và có thể giảm được tiếng ồn khi mà chúng ta đánh phím nữa. Ngoài double gaskit mình vừa nói ra thì bên trong bàn phím còn được lót một tấm pham ở phía dưới để hạn chế tiếng vang khi mà chúng ta gõ phím. Bây giờ mình sẽ mở toàn bộ cái con phím này ra để xem bên trong nó có những gì ha. Bên trong nó có một miếng bọt mỏng đến mức mà có thể nhìn xuyên qua luôn, và bên dưới nó có một tấm nhựa mỏng. Và đây là âm thanh khi có miếng nhựa và không có miếng nhựa. Hai âm thanh hoàn toàn khác nhau nên cái hiệu quả khi mà lót vang sẽ giúp cho bàn phím đồng và êm tay hơn. Mạch của Keychron V2 làm mạch hot swap và nó khác biệt một chút so với cái mạch thông thường, hỗ trợ 5 pin cho những switch bất kỳ mà các bạn lựa chọn ha. Khả năng tương thích của mạch này khá là cao, cho nên cái phần đèn led nó sẽ nằm ở phía dưới chứ không phải nằm ở phía trên, nên khi mà gắn switch chúng ta sẽ phải gắn ngược lại. Mình thấy rất nhiều bạn chia sẻ như vậy sẽ giúp cho những keycap không xuyên led nó sẽ nổi bật và nó đẹp hơn. Keycap được sử dụng trên Keychron V2 là keycap Profile OSA, chất liệu là BBT Double Shock, và nó không xuyên led nha. Nó sẽ tạo cho chúng ta một cảm giác gõ đầm tay và êm hơn.
Xài một thời gian thì nó sẽ hạn chế được cái việc bóng dầu so với những loại cây cáp sử dụng nhựa ABS. Và bàn phím này có thể sử dụng cho việc chơi game hoặc là cái việc đánh văn bản thì cũng rất là ok, cũng không có vấn đề hết. Mà mình nghĩ á, những bạn mà sử dụng cho việc đánh văn bản nhiều á thì sẽ cảm thấy rất là thoải mái nha, tại vì âm thanh của nó phát ra nghe rất là êm tai luôn. Tóm lại tất cả thì cây John Q2 là chiếc bàn phím cơ có đầy đủ những thứ mà các bạn lựa chọn, có thể thoải mái custom theo thích của mình. Hãy tạo ra cho mình một chiếc bàn phím cơ có 102 nhé. Và các bạn cảm thấy cây John Q2 như thế nào? Hãy gửi cảm nhận cho mình vào những bình luận bên dưới nhé, để mình có thêm những thông tin để chia sẻ với các bạn nhiều hơn. Và đừng quên nhấn like, share, subscribe và đăng ký kênh, và đặc biệt bấm chuông nữa nha, để đón chờ những video tiếp theo của mình. Bye bye!